Điều mà phụ nữ chỉ hiểu được sau khi trải qua sự phản bội là rất thật và đau đớn. Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi video trên kênh Tâm sự Radio. Kính thưa quý vị thân mến, luôn có những người đàn ông nói nhẹ nhàng sau khi bị phản bội, tôi vẫn quay lại vì gia đình này. Xem ra trong mắt bọn họ, cho dù có bị phản bội, chỉ cần cuối cùng họ quay lại là được, có thể khiến người ta an tâm. Tuy nhiên, những điều này lại xảy ra với một người phụ nữ lại khiến người ta đau lòng, đặc biệt là những điểm sau. Người bạn yêu nhất làm bạn tổn thương nhất. Có một bài hát như vậy, người làm bạn tổn thương nhất chính là người bạn yêu nhất. Tại sao tình yêu lại tàn nhẫn như vậy? Tình yêu càng đau. Tại sao chúng ta không thể trao đổi trái tim mình cho nhau và đau khổ vì nhau? Lúc biết được, bạn không thể tưởng tượng được rằng đây chính là người đàn ông mà bạn đã ngủ cùng giường, ăn cơm cùng mâm hàng ngày cùng nhau. Lúc này bạn cảm thấy rất kỳ lạ và đáng sợ. Bạn không thể chấp nhận rằng bạn từng nghĩ đó là thế giới của bạn, là tất cả của bạn, nhưng giờ bạn nhận ra rằng anh ấy có thể làm tổn thương bạn nhiều nhất. Người mà bạn tin tưởng nhất, bạn đã bị dạy cho một bài học nặng nề. Bạn quá ngây thơ và nghĩ rằng mình hết lòng vì anh ấy và gia đình. Kết quả toàn thân bạn đầy sẹo, thủng lỗ chỗ và bạn nghi ngờ cuộc sống của mình. Bạn không thể tin tưởng anh ấy nữa. Sau khi trải qua sự phản bội một lần, bạn sẽ trở nên nghi ngờ nếu anh ấy đi chơi khuya hoặc thường xuyên kiểm tra điện thoại di động. Tôi cảm thấy như thể mình lại bị phản bội, và tôi rất nhạy cảm sau khi hàng rào bảo vệ lòng tin đã sụp đổ. Nỗi sợ hãi sau khi lòng tin bị phá vỡ là sai. Sau khi bị phản bội, thật sự rất khó để tin tưởng trở lại. Như câu nói, một khi bị rắn cắn, 10 năm sợ dây thừng. Cảm giác này thỉnh thoảng xuất hiện và không thể vững chắc như trước. Và mỗi lần nghĩ đến tôi lại thấy đau, vì ngày xưa tôi đã tin tưởng anh quá nhiều nên sau khi bị phản bội, tôi đau như bị xé toạc xương sườn. Chỉ là hầu hết thời gian tôi không muốn nghĩ về nó. Có lúc bạn tưởng rằng anh ấy sẽ không bao giờ bỏ rơi bạn như lời anh ấy đã hứa khi hai người lấy nhau. Nhưng khi anh ấy có người khác và khi cảm thấy không hạnh phúc với bạn, anh ấy sẽ rời xa bạn không chút do dự. Mối quan hệ của bạn chỉ là bạn nghĩ nó bền chặt nhưng thực tế nó không thể chịu đựng được thử thách. Nhiều phụ nữ chỉ trở nên độc lập, tự chủ sau khi bị lừa dối, phản bội, tưởng chừng như người ta chỉ biết thay đổi sau khi bị tổn thương nhưng cái giá phải trả lại quá cao. Tất nhiên, không bao giờ là quá muộn để ngăn chặn những tổn thương kịp thời. Nếu bạn tiếp tục cảm thấy không được tôn trọng và không được yêu thương, bạn sẽ chỉ chịu tổn thương lớn hơn và tiêu tốn nhiều hơn. Đừng tiếc nuối tuổi trẻ, nghị lực và tiền bạc trong quá khứ, bởi những gì đang chờ đợi bạn sẽ là một khoảng thời gian vướng mắc và đau đớn còn dài hơn quá khứ. Đừng để bản thân bối rối và tuyệt vọng suốt quãng đời còn lại vì sự bất đắc dĩ và ám ảnh của mình. Tiếp tục sẽ chỉ lãng phí thời gian và năng lượng của bạn, đồng thời đẩy nhanh quá trình tiêu thụ và lão hóa của bạn. Trừ khi bạn thực sự có thể coi anh ấy như một người bạn đời, không còn mong đợi, không cho đi nữa, chỉ cần đạt được những gì bạn cần. Cho dù bạn đã kết hôn bao nhiêu lần, hãy luôn tỉnh táo trước khi kết hôn và quản lý thật tốt sau khi kết hôn. Một người phụ nữ độc thân, dù đã ly dị khi sinh ra hay qua đời, sau khi bắt đầu lại cuộc sống, những sự kiện, con người và cảm xúc trong quá khứ sẽ ảnh hưởng đến cuộc sống hiện tại của bạn ở mức độ ít nhiều. Những tổn thương và áp lực mà bạn phải chịu đựng, những ký ức khó chịu này sẽ xen lẫn nhiều cảm xúc khác nhau, khiến con người không thể cảm thấy thoải mái, bình tĩnh. Đối với những mối quan hệ mới, nếu bạn vẫn còn xa cách họ, hãy tự hỏi bản thân, bạn càng bối rối và bất an. Vì thế tôi chỉ hãy để tự nhiên diễn ra. Tôi muốn nói rằng đó là không để thuận theo tự nhiên, đó là thuận theo dòng chảy, thờ ơ, thiếu tự tin và không quan tâm. Sự thuận theo tự nhiên thực sự phải là sự an tâm, yêu thương và tự trọng, viên mãn, có mục đích và tràn đầy khao khát cuộc sống. Chính vì mình mà người khác đẹp chứ không phải mình có tồn tại hay không thì liên quan gì đến người khác. Khi bạn có ý tưởng và sống một cuộc sống có mục tiêu, thì việc hoặc con người tiếp theo thực sự có thể để tự nhiên diễn ra và chờ đợi số phận. Một cô gái bối rối và không chắc chắn, vấn đề lớn nhất đó là sự cô đơn, mất ngủ vào lúc nửa đêm, đầy những kỷ niệm đau thương, sự bất an về những mối quan hệ mới, nỗi sợ hãi về tình yêu và cảm giác mình sẽ không bao giờ hạnh phúc. Một mặt, bạn gặp phải những kỳ vọng, mặt khác, bạn gặp phải những nghi ngờ, những cảm xúc mâu thuẫn không phải là điều tốt cho bạn và người khác. Bối rối và không chắc chắn, rất dễ đi sai đường. Sự do dự và bất cẩn trong tình cảm thường sẽ gây ra rất nhiều rắc rối. Trong tương lai, bạn có thể hối hận hoặc coi thường bản thân. Anh ấy trông rất tự do và dễ dãi nhưng bên trong lại rất bất lực và thường không có ý gì. Anh nói, tôi không muốn tìm người khác hay kết hôn,
nhưng anh lại mong chờ sự xuất hiện của tình yêu hơn ai hết. Nghĩ đến hoàn cảnh của mình, anh lại nao núng. Thời gian trôi qua, cuối cùng tôi chỉ có một suy nghĩ duy nhất: tìm một người để cùng chung sống. Đừng tin rằng mọi người ở cùng bạn đều giống nhau. Giữa mọi người có sự khác biệt rất lớn. Tính cách, trách nhiệm và trách nhiệm là những phẩm chất quan trọng nhất của một người đàn ông. Những người có tính cách xấu và ác ý, dù là nam hay nữ, đều muốn ở chung một phòng, nghĩ đến cũng thấy sợ. Vì vậy, tôi thường thấy lạ khi một số đàn ông, phụ nữ vì ham muốn bản năng của con người mà thậm chí không biết đối phương có phải là người hay không. Người hay ma đều có thể ngủ với bất kỳ người khác giới nào, bạn không sợ sao? Bạn nghĩ rằng bạn đã nhìn thấu hôn nhân và những điều nhỏ nhặt giữa nam và nữ nên bạn không quan tâm. Thực ra hôn nhân không đơn giản như vậy, không cần phải kết hôn hay ly hôn mới thực sự hiểu được ý nghĩa của hôn nhân. Trong cuộc sống, có rất nhiều điều bạn không thể kiểm soát được. Cha mẹ, sự nghiệp, sự giàu có, nhưng có một thứ trên thế giới này bạn có thể kiểm soát được. Đó là mối quan hệ và hôn nhân của chính bạn. Ông Dương Giang từng nói, hôn nhân là lần duy nhất bạn đích thân lựa chọn gia đình của mình, đồng thời cũng là lựa chọn của bạn để đầu thai với đôi mắt mở rộng. Cho dù lựa chọn đó không đúng, cũng đừng chọn quá quanh co. Vì vậy, hãy nắm bắt cơ hội, đừng quá yêu đương mà hãy coi trọng các mối quan hệ và hôn nhân một cách nghiêm túc và hợp lý. Tâm lý nào sẽ quyết định bạn sẽ gặp được loại người nào. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn lần sau.